Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Hóng Vlog. Và mình là Văn Hóng Lazada. Và hôm nay chúng ta tiếp tục quay trở lại với eating show, ăn uống và trải nghiệm. Và hôm nay thì mình sẽ ăn thử một trong những cái món này. Có thể này chúng ta sẽ ăn thử phở Hà Nội này. Phở Hà Nội, sao lắm phở Hà Nội thế? Đây là ăn bún riêu cua. Bún riêu cua. Ồ, như vậy mình tự có hai cái bún riêu cua. Một gói là spaghetti chuẩn Mỹ Ý. Rồi, hôm nay chúng ta sẽ ăn thử gói bún riêu cua này xem thế nào nhá. Ở đây mình đang có thế nào? Hai gói bún riêu cua của Vinabichi. Bún riêu cua ăn liền. Bún riêu thì có thể nói là một món ăn hết sức là gần gũi và thân thuộc với tất cả mọi người. Vì giá nó cũng rẻ thôi. Một bát bún riêu thì nó chỉ có tầm là khoảng 20.000 thôi. Nếu anh em ăn bún riêu mà có thêm đậu hay là có thêm thịt bò thì nó sẽ dao động từ 25 đến 30.000. Thường mình ăn một bát bún riêu đầy đủ, tức là có cả ốc, cả riêu, cả thịt bò, cả rau cần các thứ thì nó sẽ rơi vào khoảng 35k là maximum. Còn nếu bạn nào chỉ ăn bún riêu không thì nó sẽ là 20k. Nhưng ngày hôm nay chúng ta sẽ ăn thử một cái bún riêu mà người ta làm sẵn xem như nào. Và bây giờ cái thời điểm này dịch Covid-19 thì vẫn đang cách ly toàn xã hội ấy. Và việc mà kiếm được một quán bún riêu có lẽ là quá khó ở cái thời điểm này, quá khó luôn. Rồi, đây thì hai gói này giống nhau thì mình sẽ review thử một gói thôi. Một gói này thì nó có size là chỉ có 60g thôi anh em, khá là bé. Hàng Việt Nam chất lượng cao này, của Vinabichi. Xem thành phần nó có cái gì. Thành phần có bột gạo, tinh bột khoai mì, bột cua, muối, đường, một số thứ linh tinh. Hạn sử dụng này hạn sử dụng cái này 1 năm nhá, đến năm 2021. Cách nấu thì cái này chỉ còn cho nước và đun thôi. Chúng ta sẽ nấu trong khoảng 4 phút. Có khá nhiều chất nhưng mình xem cái cơ sở sản xuất của cái này thế nào. Đây là sản phẩm của Big Chi ở tận Đồng Tháp anh em ạ, một sản phẩm của Việt Nam. Chả biết có ngon không. Thực ra thì cái bún riêu này thì chắc chắn nó sẽ không thể là có những cái món như là đậu, riếc, rau, trọ, chả, ớt như này đâu. Chỉ minh họa thôi. Và quan trọng là cái nước dùng ăn nó có ngon hay không. Rồi, giờ mình sẽ cắt ra xem bên trong có cái gì. Còn bún riêu này nó sẽ có cái gì. Ồ, như vậy chúng ta sẽ có là một cái gói gia vị. Có hành này, nhiều hành phết. Mình sẽ cắt luôn nhá. Đây chúng ta để sẵn trong một cái set như này. Trông cũng vẻ cũng ngon đấy. Kiểu đang chống vã. Rồi chúng ta sẽ có một gói hành khô này. Có cả những cái viên gì nhỏ nhỏ này, nhỏ xíu xíu này. Ồ, như vậy chúng ta sẽ có một gói mỡ này. Và đây, một gói cua này anh em này. Gói gạch cua nhá. Ồ, xịn đấy, mình thấy có một cái sản phẩm có cả gói gạch cua. Và một gói gia vị. Và cái bún riêu thì đây. Chúng ta sẽ có cái này như của đa thôi nha. Mà của nó cũng khá là ít. Một nhúm này thì ăn không biết có no hay không. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ nấu thử nhá. Hôm nay thì mình sẽ nấu luôn ở trong studio anh em ạ. Không nấu ở nhưng trước chúng ta sẽ nấu ở khác. Hôm nay sẽ nấu luôn ở đây. Mình sẽ dùng cái bếp từ này. Rồi, cho nước vào. Bật bếp. Rồi, tranh thủ thời gian thì mình sẽ cho trước một vài gia vị này vào. Khô này. Rồi. Có này có gia vị này, cái gia vị thế nào. Gia vị này gia vị bình thường anh các bạn. Ồ, trong này nó có cả hành khô nhé. Đây. Có luôn cả hành khô. Và mình sẽ cho cái đặc biệt chính là cái riêu cua này. Cái này như kiểu mắm tôm đây nha. Kiểu mắm tôm ấy, không phải là riêu. Cái này là mắm tôm.
Trời ơi, nước sôi nhanh quá cơ. Sôi mình thả luôn rồi đi. Nước của ông này cũng ngon phết. Rồi cứ đun vào 4 phút nha. Cái gói mỡ này mình không ăn nhá. Cái này bác nào thích ăn kiểu béo thì cho, cái này mình sẽ không có đâu. Nó luôn trong studio. Chà. Đây, bắt đầu nó chín rồi đây này. Nó cái sợi này vẫn rất là dai. Mình sẽ nấu vào trong cho đúng 4 phút đấy. Rất là dai luôn đấy. Rồi, xong vào 4 phút rồi. Rồi, đây chính là trên tay bát bún riêu cua nhãn hiệu là Vinabixi. Đây, anh em thì thấy rằng nó không ra như mình mong đợi, tức là mình sẽ có một cái bát là bún riêu nó vẻ màu đỏ au, giống như là cái bún riêu mà chúng ta hay ăn ở hàng ấy, nhưng mà cái bát này thì nó giống bát bánh đa nhiều hơn, nó hơi màu trắng. Rồi, đây, để quán cho anh em xem này. Sợi bún thì theo mình thấy thì cắt không được đẹp lắm. Đây này, có sợi thì rất là to này, như sợi phở. Có sợi thì mỏng, dính thì dính, nó giống bánh đa nhiều hơn. Về màu sắc thì nó không lên được màu đỏ, nó rất là tiếc vì cái màu sắc này. Có thể mình sẽ cho cái gói mỡ kia vào nó sẽ lên màu đỏ, nhưng mà mình cắt bớt cái gói mỡ đấy. Và nó cũng sẽ có lên những cái phần rau này. Tất nhiên là không được ngon như là ngoài bún riêu thật. Hàng này chỉ hàng ấy thôi. Thử nước dùng thế nào. Thử nước dùng nhá. Bạn thấy nó nguội khá là nhanh anh ạ. Và cái sốt của nó khá là sánh này. Mùi khá là mặn. Khá là mặn. Cái gói màu đen đen mà luôn anh em xem mình tưởng là gói riêu, nhưng mà thực ra là lúc mình làm thì nó không phải là gói riêu đâu, mà nó gói mắm ruốc. Nó dùng khá là đậm, mặn. Thử sợi bánh nhá, sợi bún nữa xem nào. Sợi bún thì cũng ăn cũng được, không có mùi hôi như của một bánh đa. Khá là giống bún khô anh em. Từ cái nước dùng của nó khá đậm, cũng được, ăn cũng ngon. Mỗi điều là không có gạch cua nổi lên này, không có thịt cua, không có đậu, không có cà chua thôi. Cái này anh em là muốn ăn thì chúng ta sẽ phải bỏ thêm vào nhé. Tức là mình vẫn dùng cái nước của cái Vinabixi này, nhưng mà các bạn có thể cho thêm thịt bò, cho thêm đậu rán, cho thêm cà chua. Tiếc là nó không có phần riêu vào lên nữa. Cái nước dùng của thằng này khá là ngon đấy, nó mặn mà đậm, ăn được. Nói chung là con này ăn được. Và nó có những cái viên này chính là những viên thịt chay này. Có những cái viên này, không biết là thịt gì nhưng mà nó là cái thịt chay ấy. Thịt viên, gọi là cũng lướt qua một ít thôi chứ không phải là nhiều không. Mà sao nó nguội nhanh nhỉ? Ăn vừa đều. Nói chung là trong những ngày mùa dịch này thì nếu anh em nào kiểu như vật quá không tìm được quả bún riêu, bún đốc thì trải nghiệm một cái sản phẩm bún riêu quan liền này thì cũng rất là thú vị luôn. Đây là cái mã mới nhá, mã new. Cái biết còn new có cái gì không? Mà có cái thằng tôm hùm ngon ấy.
Ăn được. Chắc là ăn được rồi chứ bảo ngon thì nhưng mình thích nhất rồi là cái nước dùng như vậy ạ. Nước dùng ngon. Sợi bún này chúng ta sẽ phải nấu lâu lâu một chút nhá. Các bạn nấu trên 4 phút nhá. Nấu 2 phút thì nó dai không còn được đâu. Đang đói ăn cái bát này vã đi. Kiểu như là lên cân vã bún riêu. Trong cái nước gói bún riêu của Vinabixi này thì mình thấy có cả phần hành khô nhá. Hành khô người ta để sẵn trong gói gia vị. Ăn cũng ngon, được. Kiểu ăn cái gói quen rồi, chuyển sang ăn bún này thì nó lạ miệng. Ngon. Đang đói nữa chứ. Mình nhìn thấy nó giống cháo chay hơn là bún. Để cho các em xem phần nước dùng nó có cái gì ạ? Nước dùng này có thịt băm này, phần dưới này toàn hành thôi. Nước dùng của nó ngon lắm. Ngon. Mà chán cả ra ăn mì thì có thể thử cái bún riêu này nhá. Ngon. Ngon mà hơi ít. Rồi, và ngày hôm nay thì chúng ta vừa trải nghiệm món bún riêu cua liền của Vinabixi, một sản phẩm của Đồng Tháp. Cảm nhận của mình sau khi ăn thử cái bún riêu này thì có vẻ là hơi tiếc về cái màu sắc của nó, nếu mà nó làm ra được cái màu đỏ au đặc trưng giống kiểu bún riêu truyền thống, hay là có thêm nhiều cái vị cà chua các thứ rau nhiều hơn thì nó sẽ ngon hơn. Tuy nhiên thì về phần nước dùng của cái bún riêu cua của Vinabixi này thì mình đánh giá là cũng ăn được, ngon, thơm. Có hành khô, có mắm ruốc, có cả thịt khô mà thịt chay kiểu viên khô ăn được. Sợi bún thì mềm không hôi. Nói chung là một cái sản phẩm đáng thử vào mùa dịch này. Số một nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay và các bạn nhớ like, subscribe của kênh và chờ đón các video tiếp theo. Chúng ta sẽ có những cái trải nghiệm ăn uống khác nhé. Nhớ đăng ký kênh và ủng hộ.